Thế giới loài chim từ lâu đã được con người ca tụng là hình ảnh của tự do, hòa bình và thanh tao. Nhưng xin lỗi, đời không như là mơ. Giữa cộng đồng lông vũ ấy, cũng đầy rẫy những anh chị thích sống lệch lạc, nổi tiếng mất dạy không kém gì một số cá nhân loài người từng gây sóng gió dư luận. Hãy tưởng tượng một ngày đẹp trời, bạn đang ngồi thong thả thưởng thức que kem bên bờ biển thì bỗng dưng bị một chú hải âu ngang nhiên cướp ngay trên tay. Giống hệt cách Kanye West từng cướp micro của Taylor Swift tại lễ trao giải một thành viên năm xưa. Hay cảnh một chú chim tu hú âm thầm gửi gắm con mình vào tổ nhà khác, nhắc ta nhớ đến những người bạn thân chuyên gửi nhờ thú cưng hoặc vay mượn đồ đạc nhưng chẳng bao giờ trả lại. Có khi nào bạn tự hỏi, thế giới loài chim liệu có tồn tại những phiên bản giống như những nhân vật gây tranh cãi như bà hàng xóm chuyên cà khịa, người đồng nghiệp thích nhận vơ thành tích, hoặc cậu bạn chuyên ăn cháo đá bát? Thật bất ngờ, câu trả lời là có. Hãy cùng điểm danh những gương mặt chim chóc mất dạy đình đám dưới đây, xem họ hàng xa của chúng ta đôi khi lại tương đồng đến lạ lùng. Thế giới chim chóc là một bộ phim hài, thì chim tu hú chính là diễn viên chính với khả năng đóng vai phản diện cực kỳ xuất sắc. Mang cái tên khoa học khá khó nhớ Endynamic Colopace A, tu hú không chỉ nổi bật nhờ tiếng kêu tu hú rất dễ nhớ, mà còn bởi phong cách sống ký sinh cực kỳ độc đáo, đáng để Hollywood phải dựng phim bom tấn. Chim tu hú trống sở hữu bộ lông đen bóng, phản chiếu ánh xanh thẫm, hệt như những tay sát thủ áo vest bóng bẩy trên phim ảnh. Chim mái lại thời trang hơn một chút với bộ lông lốm đốm đen trắng xen kẽ chút màu hung hung, như thể nó vừa chạy trốn khỏi một tiệm salon làm đẹp dở dang. Chim non thì thật sự là một hot boy, hot girl bất đắc dĩ, ban đầu đen toàn thân, sau một kỳ thay lông đã biến hóa y như mẹ. Riêng các cậu tu hú trống lúc nhỏ còn chơi trội với màu lông đỏ rực như muốn làm idol K-pop trong giới chim, trước khi chuyển sang vẻ ngoài trưởng thành, mắt đỏ, mỏ xanh xám, chân xám chì đầy xã hội đen. Nhưng điều làm tu hú nổi tiếng nhất là khả năng ăn nhờ ở đậu siêu cấp. Sau khi tìm được gia đình mục tiêu là những tổ chim trích hiền lành, tu hú mẹ thản nhiên đẻ trứng vào tổ. Để tránh bị phát hiện hoặc cái bản tính thấy ngon là không kiềm được, chúng còn thản nhiên đánh chén luôn quả trứng của chim trích rồi phủi cánh bay đi. Không chút bận tâm, giống hệt bạn bè chuyên đi ăn cỗ nhưng không bao giờ chịu góp tiền. Tu hú con mới ra đời đỏ hòn, yếu ớt, nhưng lập tức thể hiện bản lĩnh của một đại ca giang hồ. Chẳng chút ngại ngần, nó dùng đôi cánh nhỏ bé và tấm lưng đầy nội công để hất văng toàn bộ trứng và chim non của chủ nhà khỏi tổ, như thể muốn nói, đây là Giang Sơn của ta, các chú biến dùm. Bản chất lười biếng lại tham ăn, tu hú con lớn nhanh như gà công nghiệp, cả ngày chỉ biết réo gọi đòi ăn khiến đôi chim trích bố mẹ nhỏ xíu phải chạy sấp mặt đi kiếm thức ăn. Đây quả là một vụ lừa đảo quy mô lớn mà nạn nhân vẫn phải cắn răng chấp nhận. Khi đã đủ lông đủ cánh, tu hú ung dung bay đi, không thèm nói lời cảm ơn, y như một cậu thanh niên sống bám bố mẹ đến tuổi trưởng thành rồi bỗng một ngày đẹp trời dọn đồ biến mất. Thậm chí, đỉnh cao hài hước là một ngày nào đó, tu hú trưởng thành ấy lại quay về tổ cũ để gửi con nhờ nuôi hộ lần nữa, kiểu như khách quen gửi xe ở bãi giữ xe quen thuộc vậy. Nghe có vẻ rất vô lý và bất công, nhưng tất cả là do tạo hóa. Tu hú mẹ ăn sâu độc nên miễn nhiễm, còn tu hú con thì chưa đủ bản lĩnh để xơi mấy món nguy hiểm này. Thế nên, gửi con cho chim khác nuôi chẳng khác gì một bà mẹ sợ đầu độc con bằng món ăn quá đà gia vị cay nóng của mình, đành phải nhờ nhà hàng xóm hiền lành chăm hộ. Ai bảo chim sẻ nhỏ bé, dễ thương thì chắc chắn chưa biết đến mặt tối của những tay anh chị nhỏ mà có võ này. Với ngoại hình nhỏ nhắn, mập mạp, bộ lông nâu xám điểm xuyết chút đen và trắng, chim sẻ trông chẳng khác gì những cô cậu học sinh tiểu học ngoan hiền, đáng yêu. Nhưng thực chất, chúng chính là những giang hồ phố thị thứ thiệt. Chim sẻ là những kẻ đầu gấu chính hiệu trong thế giới chim, chuyên tụ họp thành từng đàn đông đảo, kéo nhau đi xin đều thức ăn khắp nơi từ công viên, vỉa hè cho đến nhà dân. Bạn vừa giải chút bánh mì ra ban công, chỉ trong chớp mắt, cả đàn chim sẻ đã ùa đến như đàn ong vỡ tổ, ăn không chừa một mẩu nhỏ nào rồi để lại một bãi chiến trường toàn lông vũ và phân chim, chẳng thèm dọn dẹp. Chưa hết, chim sẻ còn nổi tiếng là chuyên gia bắt nạt các loài chim nhỏ khác. Cứ thấy chim nhỏ yếu hơn đang yên bình kiếm ăn là chúng lập tức kéo nhau tới gây sự, giành giật thức ăn, chẳng khác gì mấy tên đầu gấu học đường tranh đồ ăn vặt của đám nhóc lớp dưới. Đặc biệt, thái độ mất dạy của chim sẻ còn thể hiện ở chỗ chúng dường như chẳng biết sợ con người. Thản nhiên xông vào quán xá, phố phường, ngang nhiên phá phách, hò hét, nhảy nhót tung tăng như sân khấu riêng của mình. Thế nên, đừng để vẻ ngoài nhỏ xinh của chim sẻ đánh lừa, vì chúng chính là anh chị nhỏ tuổi nhưng cực kỳ mất dạy và hung hăng, đúng chuẩn giang hồ nhỏ nhưng có võ của thế giới loài chim.